Xin chào các em. Hôm nay chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra đơn hàng của ngày 10 mấy ta? 17. Ngày 17 tháng 8 năm 2017 nha các em. Phần 2. Hồi nãy phần 1 là chị bé Úc Chibi đã quay đã kiểm phần 1, nhưng anh chị Bi hơi mệt, anh quay phần 2 cho chị Chibi nha các em. Kênh bé Úc Chibi ha. Nếu các bạn nào mà các quý phụ huynh nào mà muốn đặt hàng thích những đơn hàng nào thì hãy gọi điện thoại số 0937899707 nha các em và các quý phụ huynh. Và các em khi xem hãy nhớ like, share và đăng ký kênh bé Úc Chibi nha các em nha. Đơn hàng đầu tiên của phần 2 chúng ta sẽ đến đơn hàng của Ngô Gia Vi, mã là A510, tổng tiền là 139.000 cộng thêm ship nha Gia Vi. Các em nên nhớ nha, tiền hàng và cộng thêm tiền ship nha, chứ không phải là đã cộng tiền ship nha các em. Các em nên nói với ba mẹ nha, vậy nha. Rồi Ngô Gia Vi tổng tiền là 139.000 cộng thêm ship. Bạn đặt là một mắt đá 35.000 nha. Đó, một mắt đá 35.000. Đây, mắt đá 35.000 anh lấy cho em nha, màu xanh. Đó, có cái ren nha em, ren dưới chân, có đôi giày màu hồng lợt, tóc highlight nha. Đó, màu vàng và lai màu hồng nha em. Đó, mắt đá nè, mắt đá rất là đẹp, không phải mắt vẽ nha. Rồi, một mắt đá và một váy 16.000. Đây, một váy 16.000 màu xanh của Gia Vi nha, màu xanh có cái hình mặt trăng nha em. Đây đó, màu xanh. Đó, có cái dây nha em. Rồi, vậy là một váy 16.000 và một cái giường hồng. Đây, một cái giường hồng, cái này có cái nệm nha em nha, một cái nệm và hai cái gối. Đó, giường hồng cho búp bê nằm và một cái gối, một bộ gối màu vàng, bộ gối màu vàng bằng gòn luôn nha. Vậy là đơn hàng của Gia Vi. Và ở đây là tặng Gia Vi một cái váy 6.000 nha em. Đó, màu sắc sặc sỡ nha, nhiều màu nha, màu 7 sắc cầu vồng nha. Rồi, vậy là đơn hàng của Gia Vi đã đủ. Đó là đơn hàng của Nguyễn Ngọc Minh Vi ở Đắk Nông nha. Mã của em là A513, tổng tiền là 81.000 cộng thêm tiền ship nha Minh Vi. Minh Vi đặt là một cá heo Wixi nha, một con heo Wixi. Đây anh thấy đó, cái heo Wixi này 45.000 là nha em nha. Đó, 45.000, độ chậm tăng nó cũng rất chậm nha. Và hai Wixi hai Wixi mặt cười, anh lấy cho em hai Wixi mặt cười khác nhau nha. Đó, màu vàng và một Wixi bánh này nữa nha. Vậy là hai cái. Và tặng em một cái váy 6.000 nữa nha Minh Vi nha, để cho búp bê mặc nha. Rồi, vậy đơn hàng của Minh Vi đã đủ. Tiếp theo là đơn hàng của Lê Thị Đào Nguyên ở Tháp 10 Đồng Tháp, mã là A505, tổng tiền là 84.000 cộng thêm tiền ship nha Thảo Nguyên nha. Thảo Nguyên đặt là váy cô dâu 32.000. Đây, váy cô dâu 32.000. Anh lấy cho em cái mà nó có cái lớp nha, lấy cho em màu hồng nha em. Đó, có ren trắng, hoa văn rất là đẹp nha, có văn, có bông trên ngực nữa nha em. Và một váy một váy có áo khoác. Đây, váy áo khoác thì anh không biết cái này, cái áo khoác này có đúng không nhưng mà anh không có áo khoác, anh có cái anh lấy cái này cho em anh lấy cái váy này cho em nha. Đó, cái váy này là váy này rất là đẹp nha, riêng nó hở nha, hai bộ khác nhau nha em. Đó, cái này cái váy với này cái áo nha. Nhưng mà mà anh tặng cho em cái này, em không biết anh làm áo khoác được không. Đó, nó giống áo khoác không em? Cái này dây cột lên chắc này giống áo khoác không ta? Thôi cái đó anh nghĩ em biết không có chơi nó được hay không nữa, nên anh không tặng cái đó nha. Cái đó anh thấy nó sao đó. Nếu mà cái đó làm áo khoác thì phải có sợi dây nữa mới cột được. Anh đổi cho em cái này, đổi cho em cái này nha. Em sợ tặng em cái đó về em chơi không được nữa. Rồi, vậy là em mua cái khoác và mua một cái áo và anh tặng cho em thêm một cái nữa nha. Và em tặng cái váy 25.000, đây váy 25.000 nữa.
anh lấy cho em có hình lông này nha, đó rất là đẹp, màu đỏ với màu hồng nha, anh thấy không, đó lông sợi rất đẹp nha em, hình hoa văn nữa. Rồi và kế tiếp là một vỉ giày 16.000 nó có cái nè, đó 1 đôi 2 đôi 3 đôi 4 đôi 5 đôi 6 đôi à, nhưng mà nó có 2 đôi giày patin này nha, và câu gót nha em nha. Đó và một bịch phụ kiện, rồi một bịch phụ kiện của em. Vậy là đơn hàng của Thảo Nguyên đã đủ cho Thảo Nguyên nha. Tiếp theo là đơn hàng của Phạm Quang Hạ ở Bình Định, mã là A507, tổng tiền là 95.000 cộng thêm ship với nha Quang Hạ nha. Và anh thẳng tiện anh nói với các bạn nào mà có đặt hàng trên Facebook á, là tụi em cũng thông cảm cho anh, là do là không có nhiều thời gian nên một số tin nhắn trên Facebook đó là đã không trả lời được và cũng bỏ sót qua, nên các em cũng thông cảm. Thì chủ yếu là anh đặt nhận hàng trên số điện thoại trực tiếp nha em, số điện thoại là 0937 nha, 899 707 nha các em. Còn Facebook á, là khi nào mà anh rảnh anh mới lên trả lời được nha các em nha. Còn mấy bạn nào mà anh không có thấy trả lời thì tụi em cũng thông cảm, do là quá bận rộn nên là không trả lời hết được các tin nhắn, có thể bỏ sót qua. Cũng có một số bạn là anh cũng đã trả lời nha. Và mình tới tiếp đơn hàng của Quang Hạ nha, mã là A507, Quang Hạ đặt là một buni 70.000 nha em. Đây một buni 70.000, lấy cho em màu vàng nha, buni này có nhạc luôn đó nha. Đó này, anh mở nhạc cho em xem nha, đó mở nhạc lên, đó có nhạc luôn nha em. Ồ dương tay anh lúc không ra, đó có nhạc luôn nha. Đó 70.000 này là có nhạc nha em. Đó thấy hay không, chiêu nè, buni có nhạc, có cái vương miện đó nha em. Đó hình ngôi sao nè, đó có tóc, nhạc hay không các em. Đó rồi mình bỏ qua nha, nó là tự nó tắt nha em, tí nó tự tắt. Rồi nó tắt rồi đó. Và một gom kem, đây một gom kem của em nha, Quang Hạ nha. Rồi và tiếp theo là một bịch cát 10.000, đây bịch cát 10.000, có bịch cát 10.000. Và quên tặng em cái váy 6.000 nữa nha em. Rồi vậy là đơn hàng của Quang Hạ đã đủ nha. Mình sẽ chuyển qua đơn hàng kế theo. Tiếp theo đơn hàng của Nguyễn Đặng Anh Thư ở An Giang nha. Anh Thư đặt là một ken áo hoa và 3 chibi 16.000, mã của bạn là A500, tổng tiền là 93.000 cộng thêm tiền ship nha anh Thư nha. Anh Thư đặt là một ken áo hoa, đây anh lấy ken áo hoa nha, đó màu mới luôn. Đó quần dài nha, có đôi giày rất là xinh đẹp nha. Đây áo ken màu xanh chấm bi nha em, màu này đẹp nha em ha. Đó ken áo hoa rất là bảnh trai, xanh điệu nữa. Và 3 chibi ha, 3 chibi 16.000 nha em. Đó 3 chibi, anh lấy đủ em 3 chibi nha. Rồi vậy là tặng cho em một cái váy 6.000 hình chấm bi nữa cho búp bê cho em mặc nha. Rồi vậy là đơn hàng của anh Thư đã đủ nha anh Thư. Rồi chào tạm biệt anh Thư. Tiếp theo là đơn hàng của Lương Thị Châu Yến, mã là A499, tổng tiền là 25.000 nha Châu Yến, cộng thêm tiền ship. Châu Yến ở Quảng Ngãi nha. Châu Yến đặt là một trang sức nè, đó trang sức đây. Wow nó rất đẹp, tha hồ nha, có 4.000 thôi nha các em. Làm được chắc này được một cái hộp sơ đeo cổ nha, có 2 cái đầu đeo vòng tay nha các em nha. Wow rất là đẹp, có 4.000 thôi. Cái này anh nghĩ là rẻ nha em, không mắc nha, này là quá rẻ luôn rồi đó, này có 4.000 thôi. Và tiếp theo là bạn đặt là một vỉ gom thức ăn, đây một vỉ gom thức ăn, anh lấy cho em nè, bánh pizza nè, là ly nước nè, bánh kem nữa nha. Cái này là tô này tô gì ta, này tô này chắc là tô phở quá, tô gì nữa, có bông có hoa nữa, anh cũng biết tô gì nữa các em. Theo em này tô gì. Và tiếp theo là bạn đặt 2 móc nha, hai móc đó, có 2 móc. Và tặng em một cái váy 6.000 nha, hình bông hoa đầm. Rồi vậy chào
Châu Yến nha. Tiếp theo là đơn hàng của Bảo Thi, mã là A493, tổng tiền là 72.000 cộng thêm tiền ship nha Bảo Thi. Bảo Thi ở là quận 2 thành phố Hồ Chí Minh. Bảo Thi đặt 4 Vixi nha các em. 4 Vixi nè, đó, Vixi nhỏ này giờ anh hết hàng luôn rồi. Vixi nè, Vixi bánh gì nè, bánh cầu vòng nè, Vixi mặt cười nè. Trời ơi nó vẽ hình gì kỳ quá ta. Đó, còn Vixi này hình cười nữa nha, và một trái chanh nữa nha. Đó, vậy là đơn hàng của Bảo Thi đã đủ. Và quên tặng cho Bảo Thi một cái váy nữa nha em nha. Rồi cái váy 6.000 đây đó cho búp bê. Rồi đơn hàng của Bảo Thi nha, đã đủ nha Bảo Thi nha. Rồi chào em. Tiếp theo đơn hàng của Bùi Hứa Băng Đình ở Đà Nẵng, mã là A501, tổng tiền là 110.000 cộng thêm tiền ship nha Băng Đình nha. Băng Đình ở Hải Châu Đà Nẵng. Rồi Băng Đình đặt là một bếp nhôm nè, đó, một bếp nhôm đó, nấu ăn được nha, rất là đẹp đó, bếp nhôm nha em. Nhưng mà chơi cũng cẩn thận nha, để cái củi lửa nha các em nha. Đó, mua còn về nha, mua còn á, em nói mẹ ra ngoài tập hóa đó có bán còn nhỏ nhỏ, còn mà giống sáp đó các em, bỏ vô em đốt lên nha. Đó mình nấu lên. Và 4 giá đỡ, đây 4 giá đỡ nè, màu hồng nè, màu xanh nè và màu tím. Đó có 4 cái này nha em, để làm cái giá. Rồi đây 4 đỡ luôn nha em nha, xanh tím trắng và hồng. Đó rồi đủ 4 nha em. Và tặng em một cái váy 6.000 nữa em nha. Đây váy 6.000 tặng cho Băng Đình nha Băng Đình. Rồi đơn hàng của Băng Đình đã đủ nha. Chào tạm biệt Băng. Tiếp theo là đơn hàng của Hồ Thị Thu Hương, mã là A504, tổng tiền là 33.000 cộng thêm tiền ship nha Thu Hương nha. Thu Hương ở Bến Tre. Hương đặt là một Vixi nhỏ mặt cười nha, một Vixi nhỏ, anh lấy của em một Vixi nhỏ và một xì lam đỏ, đây một xì lam đỏ nha, và một xì lam cam nha em. Đó có hình con gì trong đây đây, anh không thấy nữa, con này đen thui luôn. Và một cát 10.000, đây một cát 10.000, lấy cho em cái màu xám nha em nha. Và không quên tặng em một cái váy 6.000 để cho búp bê chơi nữa. Đó rất là đẹp nha. Rồi vậy đơn hàng của Thu Hương đã đủ nha các em. Và các em nào mà đặt hàng trên Facebook á, thông cảm cho anh là do là quá bận rộn nên chỉ có một số là anh trả lời được, còn một số là anh cũng không trả lời được hết nha các em. Và các em cũng thông cảm, anh chủ yếu là đặt hàng trên số điện thoại là 0937 899 707 nha các em, điện thoại trực tiếp nha, không nhắn tin nha các em. Tiếp theo là đơn hàng của Hà Thị Kiều ở Quảng Ngãi, mã là A511, tổng tiền là 47.000 cộng thêm tiền ship nha Thị Kiều nha. Kiều đặt là một cô dâu út hồng, cô dâu hồng nha, cái này hồng đỏ đỏ nha các em. Đó, nó có 2 tầng nha em, đó 2 tầng váy bông hoa, đó rất là đẹp nha các em, có lớp màu hồng luôn nha. Đó rất là đẹp nha. Và không quên tặng em một cái váy 6.000 để thay đổi cho búp bê nha, cho cô dâu nha. Rồi vậy là chào Thị Kiều. Và tiếp theo đơn hàng cuối cùng của ngày 17 tháng 8 năm 2017 nha các em, của phần 2. Và cũng không quên cảm ơn các em và các quý phụ huynh đã theo dõi và ủng hộ và cũng như đặt hàng trên kênh Bé Út Chibi trong thời gian qua. Và các bạn nào mà muốn đặt hàng á thì hãy gọi điện số 0937 899 707 nha, điện thoại trực tiếp nha các em. Còn những đơn hàng mà trên Facebook á, thì chừng nào mà các anh có thời gian anh sẽ lên chat, và bạn nào mà đủ thông tin thì sẽ điện thoại và để điện thoại để xác nhận lại nha. Còn một số nào mà cũng có bị không trả lời là do là bận rộn quá mà cũng bị trôi tin nhắn nha các em cũng thông cảm. Và đơn hàng tiếp theo là của Hồng Trà, đơn hàng cuối cùng của ngày 17 tháng 8, mã là A407, tổng tiền là 230.000 cộng thêm tiền ship nha Thanh Trà. Đó, và Thanh Trà đặt một vỉ phụ kiện nè, đây một vỉ phụ kiện, một
100.000 luôn nha các em. Đó, đầy đủ hết, nhiều đó, rất là nhiều, rất mà đủ màu sắc luôn, đa màu sắc nha các em, đa sắc màu luôn. Đó, vỉ phụ kiện này một đó, vỉ phụ kiện nha em, đa sắc màu. Đó, anh không có giới thiệu nhiều, nó có gương, có lược và có nước hoa. Đó em, đó có cái váy nè, đó, váy 3 tầng nữa chứ, có gương nữa nha em nha. Đó, và tiếp theo là một vỉ móc, một vỉ móc nha, 60.000 vỉ móc nha em. Đó, 60.000 vỉ móc, 1 2 3 4 5 60.000 vỉ móc. Wow, và mương chỉ này nó có hình này các em, hình dáng này nè, có cái dù nè, ở hình đầm rồi nè, dán lên rất là đẹp nha các em. Đó, các em nào có mua em xem đó nha, rất là đẹp nha. Và 4 cát, rồi 4 cát màu, 4 cát em đặt là màu trắng và màu vàng nha. Đó, anh lấy 2 màu vàng, 2 màu trắng cho em nha. Đây màu vàng, nó rất là đẹp, rất nhã nha. Đây nữa 2 bịch nữa, bịch 10.000 là 4 bịch 40 nha. Và em đặt 5 váy, 5 váy nha, 5 váy 6.000, 1 2 3 4 và 5 váy nha em, 5 váy đã đủ. Và tặng em một váy nữa là 6 váy. Vậy là đơn hàng của Thanh Trà đã đủ và đã kết thúc cái buổi kiểm tra đơn hàng của ngày 17 tháng 8 nha các em. Vậy là cảm ơn, cũng thêm một lần nữa là cảm ơn các em và của các quý phụ huynh đã theo dõi kênh bé Út TV trong thời gian qua, và cũng như đã đặt hàng và tin tưởng đặt hàng trên kênh bé Út TV. Và cảm ơn các em và các quý phụ huynh, yêu các em nhiều lắm. Bye bye và hẹn gặp lại đợt buổi kiểm tra đơn hàng kế tiếp của ngày 19 nha. Rồi bye bye.